Hôm nay mời mọi người cùng ăn mì trộn với mình nha. Mình mới vừa đi làm về mọi người. Ở đây thì mình có thêm 2 cái trứng nữa cả nhà. 2 cái trứng. Mời mọi người nha. Đang ăn mắc nghẹn quá cả nhà ơi. Chết, trời ơi. Cái này là bò hút. Tự nhiên đang ăn mà mắc nghẹn ngang nha. Trứng. Cái này là củ cải muống. Thế là hết một buổi chiều của mình rồi cả nhà.